Hủ tiếu khô nằm heo chiên. Mẹ chị với chị trên 40 năm, chị trên 40 năm. Vú heo là con heo. Mẹ chị với chị bán là chưa có ai bán vú heo, không ai biết xài nên nó rất là rẻ. Mà bây giờ quán biết xài rồi đó, thành ra mắc lắm, bán hơi mắc một tí. Cần phải biết cách nấu, không mềm mà nó không dai nó mới ngon. Cần biết cách rửa, nó không tanh. Tất cả đồ của chị là chị rửa chanh với muối, thành ra nó ngon rất là ngon. Nguyên cái quận 4 này chị thấy có mình chị bán đủ món nha. Bò viên rồi lòng phèo tôm mà cũng nghe khách khen ngon quá chị cũng biết sao. Chị bán từ 3 giờ tới 8 giờ. Quán sẽ là quán nhà nằm trong hẻm nên là không có rộng lắm nha mọi người. Ngoài nằm heo ra thì quán còn bán bún ăn vịt với lại gỏi vịt nữa nha. Quán bán ở 241/33/14 Bến Văn Đồn, phường 5 quận 4 nha. Nếu mà hữu duyên mọi người có thể